Những khoảnh khắc bình dị của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Kênh Hồ Sơ TV xin chào quý vị và các bạn. Đó là nội dung chính của video này. Xin mời quý vị và các bạn đến với nội dung chi tiết. Thăm thầy giáo cũ, bế cháu nhỏ trong đêm giao thừa ở Hồ Gươm, xuống Đồng Thị sát hạn mặn là những khoảnh khắc đời thường bình dị của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Trước khi từ trần do tuổi cao bệnh nặng lúc 13 giờ 38 ngày 19 tháng 7 năm 2024, hưởng thọ 80 tuổi, Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Nguyễn Phú Trọng được biết đến là người sống giản dị, gần gũi dân. Trong ảnh, ông bế em bé khi có chuyến công tác đến xã Tây An, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình tháng 2 năm 2018. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bắt tay, trò chuyện với các cử tri tại cuộc tiếp xúc ở quận Tây Hồ, Hà Nội, tháng 5 năm 2015. Là đại biểu Quốc hội năm khóa liên tiếp từ 11 đến 15, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng luôn dành thời gian tiếp xúc cử tri trước và sau mỗi kỳ họp Quốc hội, để trả lời và ghi nhận ý kiến của họ gửi đến Quốc hội. Trên cương vị Tổng Bí thư, ông cũng nhiều lần về lại trường xưa, Trung học phổ thông Nguyễn Gia Thiều, nơi ông theo học niên khóa năm 1957 đến năm 1963. Ở lần dự lễ kỷ niệm 70 năm thành lập trường sáng 14 tháng 11 năm 2020, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tặng hoa chúc mừng thầy giáo cũ Lê Đức Giảng. Tại buổi lễ, ông kể thời đi học trường lớp thiếu thốn đủ thứ. Từ lớp 5, ông thường phải vượt hàng chục km qua bãi Tha Ma, qua sông Đuống đến trường. Nhà không có đồng hồ, không biết mấy giờ nên ông dậy rất sớm ra bờ sông chờ đò. Tuần 2 buổi, cứ học xong là ông cùng bạn đi dạy bình dân học vụ để nhận thù lao 6 hào cho 2 giờ dạy. Đó là số tiền lớn vì lúc bấy giờ lương công nhân, cán bộ nhà nước chỉ 1,3 đồng 5 xu. Chúng tôi lấy tiền đó sinh hoạt, học tập, ở trọ, tự nấu nướng, ông kể. Đêm 30 Tết Mậu Tuất 2018, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến phố đi bộ Hồ Gươm, Hà Nội, trò chuyện với người dân đang chờ đón giao thừa trước tượng đài Lý Thái Tổ. Ông chúc Tết công nhân môi trường đô thị đang làm nhiệm vụ, mừng tuổi các cháu bé đang cùng gia đình tề tựu quanh Hồ Gươm. Khi một cháu nhỏ lại gần, Tổng Bí thư cười tươi, bế bổng cháu bé để cùng chụp hình lưu niệm. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân cùng kiều bào từ các quốc gia, vùng lãnh thổ tham dự chương trình Xuân Quê Hương năm 2019 thực hiện nghi thức thả cá chép theo phong tục truyền thống tại Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân Ngô Thị Mận chụp hình lưu niệm trên cầu Thê Húc, sau khi thả cá chép. Trong thời gian giữ cương vị Tổng Bí thư từ năm 2011 đến nay, ông kiêm Chủ tịch nước từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 4 năm 2021. Trong chương trình công tác tại tỉnh Thừa Thiên Huế tháng 3 năm 2014, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm trường tiểu học và trung học cơ sở Hồng Hạ, huyện A Lưới. Đây là huyện miền núi nằm phía tây nam tỉnh Thừa Thiên Huế, còn nhiều xã thuộc diện khó khăn. Người dân làng văn hóa Thượng Điện, thành phố Hải Phòng đón Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về dự và chung vui ngày Hội đại đoàn kết toàn dân tộc, tháng 11 năm 2017. Khi Tổng Bí thư đi bộ giữa làng, nhiều người già, trẻ nhỏ tiến lại bắt tay, tặng hoa. Ông bắt tay đáp lại và bày tỏ niềm vui khi thấy đời sống bà con không ngừng đổi mới, nhà cửa, đường làng, ngõ xóm sạch sẽ. Tháng 8 năm 2023, Tổng Bí thư đến thăm cửa khẩu quốc tế hữu nghị, trong chương trình công tác tại tỉnh Lạng Sơn. Tại đây, ông nghe đại diện lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn giới thiệu về cột mốc 1116 và báo cáo tình hình hoạt động xuất nhập khẩu, giao thương, xuất nhập cảnh qua cửa khẩu. Tháng 5 năm 2016, ông thăm và làm việc tại vùng 4 Hải quân, Cam Ranh, Khánh Hòa. Tại đây, ông thử ngồi vào buồng lái chiếc thủy phi cơ DHC-6 Series 400 Twin Otter, thăm tàu hộ vệ Lý Thái Tổ, tàu ngầm Kilo. Tháng 3 năm 2016, khi đồng bằng sông Cửu Long đang trong đợt hạn mặn xâm nhập lịch sử 100 năm mới lặp lại, Tổng Bí thư đến cánh đồng ruộng lúa chết khô ở huyện Rồng Chôm, Bến Tre thăm hỏi, chia sẻ những khó khăn, thiệt hại mà nông dân đang gặp phải. Bến Tre khi đó đã công bố tình trạng thiên tai bởi cả tỉnh bị nước mặn bao trùm, ảnh hưởng nặng nề nhất các tỉnh miền Tây với 353.000 người thiếu nước ngọt, 19.000 hecta lúa đông xuân mất trắng, gần 7.000 hecta hoa màu, cây ăn trái đặc sản và vùng nuôi thủy sản bị thiệt hại, hơn 150.000 trâu bò thiếu nước uống. Trung ương và chính quyền địa phương sẽ tìm mọi cách để giúp bà con vượt qua khó khăn này, ông Trọng nói. Trong chuyến công tác tại Tây Nguyên tháng 4 năm 2017, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và ông Nguyễn Văn Nên, khi đó là Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, hiện là Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh, thăm gia đình thương binh Đinh Phi, hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở làng Tung Ke 2, xã Ayun, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Một ngày sau đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mặc áo thổ cẩm, tham gia điệu múa truyền thống của đồng bào dân tộc tại thôn Con Dơ Bảng 2, xã Vinh Quang, thành phố Kon Tum. Ngoài các hoạt động trong nước, các chuyến công tác nước ngoài, ông cũng tiếp xúc, trò chuyện với kiều bào, người dân bản địa. Trong hình, Tổng Bí thư dự lễ meeting hữu nghị đoàn kết hai nước Việt Nam-Cuba, trong chuyến thăm chính thức Cộng hòa Cuba, tháng 4 năm 2012.